Cái này làm ruốc cho con đấy, nên là có tham khảo cái dụng cụ mà đánh bông ruốc, với lại cái đấy có thể bóc được tỏi ấy. Nhưng sau mình nghĩ ra là cái nhựa để bảo vệ của cái lưỡi dao này hoàn toàn có thể đánh được bông ruốc. Mình hay làm ruốc gà này, ruốc cá, rồi là ruốc thịt lợn đánh đều rất ok. Hôm nay là mình làm ruốc cá hồi. Cái máy xay bia này thì nó có hai chế độ mức 1 và mức 2. Đó, thì mình làm cái ruốc cá hồi ấy, thì mình hấp nó lên rồi sau đó mình để ráo, sau đó mình đánh tơi ra, sau đó mình sẽ xào lần 1. Còn đây cái này của mình là sao, mình xào lần 1 rồi này, đây đánh ra này, đây là đánh cho nó tơi một bên đó. Bây giờ mình sẽ xào lần 2, và khi mình xào lần 2 ấy, mình đảo cho nó khô. Thì khúc này của tôi làm là 11 giờ hơn rồi. Hôm qua là tôi bị quên 11 giờ đêm luôn đấy. Đấy, tôi để quên bởi vì là hấp xong rồi không để quên luôn lúc tối, hay là tối phải lao xuống làm. Đó, sau khi gần xong ấy thì mình sẽ cho dầu gấc và nước mắm. Đồ làm cho con thì tất cả các loại dầu thì tôi đều mua của Thuyền Xưa. Còn nước mắm tôi có đợt tôi cũng dùng của Thuyền Xưa. Còn đây là nước mắm cá cơm này. Đó, cái nước mắm này cũng ngon. Và dầu ăn thì tất cả các loại, nó có nhiều loại lắm, dầu mè, dầu gấc, dầu óc chó, dầu ô liu, tôi mua tất cả combo luôn, dùng ok lắm. Khi mà mình cho dầu gấc vào thì nó sẽ tạo màu, đó, đậm thêm một chút nữa thì dầu thì cái cả ruốc của mình ấy nó sẽ ngon, nó tơi nhá, thơm, mà nó có màu rất là bắt mắt. Bọn trẻ con là mình thích ăn ruốc cá hồi lắm. Đó, thành quả của mình đây nha.